Vào một đêm muộn khi đang chuẩn bị lên giường, một người đàn ông đã bị thu hút bởi những tiếng động lạ phát ra từ bên trong tủ phòng anh ta. Nghĩ rằng lũ chuột đang lộng hành trong đó nên anh ta không bận tâm. Nhưng khi vô tình đưa mắt nhìn về cái tủ, anh ấy phải khựng lại vì lúc này mắt anh đã nhìn thấy dường như có thứ gì đó ở bên trong. Lập tức anh lấy điện thoại ra và quay lại nó. No mames. Parte ahí por la... ¿Será que me acerco? Sí. Tristan, người chia sẻ cảnh quay này nói rằng cái thứ thu hút sự chú ý của anh ngay từ cái nhìn đầu tiên là đây. Nó giống như là gương mặt của ai đó đang ẩn mình bên trong, nhìn ra phía anh ta vậy. Không lâu sau, một cánh cửa tủ phía bên cạnh đột nhiên tự mở ra. Và đó là tất cả những điều kỳ lạ mà cảnh quay này cho thấy. Không có kết quả gì rõ ràng, nên nó đã tạo ra không ít sự hoài nghi xoay quanh tính xác thực. Một số người cho rằng có khả năng đang có người trốn trong tủ, như là một trò đùa. Số khác thì giải thích rằng gương mặt kia có thể chỉ là sự phản chiếu ánh sáng từ vật dụng nào đó trong phòng, hay là do hiệu ứng ánh sáng bị biến dạng do chất liệu cửa tủ, như kính chẳng hạn. Tuy nhiên, mọi suy nghĩ và những suy đoán chỉ là giả thuyết, không ai dám khẳng định điều gì. Vậy còn bạn nghĩ sao? Bạn có cho rằng tất cả là một trò đùa, là sự phản chiếu ánh sáng đã tạo ra một thứ giống như gương mặt người đang ẩn hiện bên trong, hay một thứ gì đó đã vượt ngoài khuôn khổ của những lời giải thích thông thường? Bạn sẽ là người quyết định tất cả. Vào một buổi chiều thứ năm, một bà mẹ và cô con gái đã vội vã chạy vào căn hộ của họ càng nhanh càng tốt, sau khi họ gặp một người đàn ông lạ mặt. Mặc dù camera an ninh đã bắt được hình dáng người đàn ông lạ mặt đó, nhưng theo người mẹ thì đây không phải là điều kỳ lạ duy nhất. So I'm sitting here looking at this ring camera footage and I don't understand how I didn't see this because this is ridiculous. Và cùng thời điểm đó, sự việc này xảy ra. I just called the police. Get out front of my door. This is the last time I'm gonna tell you. Get out front of my door right now. The police on the way. Go! Trong suốt quá trình theo dõi, người mẹ không hề nhận ra cánh cửa ở căn hộ số 23 đối diện đang tự nó mở ra, rất lạ. Cánh cửa mở ra vài giây, rồi lại tự đóng lại, như thể có ai đó cũng muốn xem chuyện gì đang xảy ra bên ngoài. Tuy nhiên theo Jasmine, người mẹ, thì việc cánh cửa của căn hộ số 23 tự đóng mở ra như vậy là một điều không bình thường. Vì In the 3 years that I've lived here, I have never seen this door come open. Ever. Like, you can't. But in the video, you saw the door just came open. Who opened the door? Like, look at it. Like, pitch black. Like, make it make sense. Like, how? How? I don't know. It don't make sense. nếu như cánh cửa đã bị khóa trong nhiều năm, vậy chính xác thì nó đã mở ra bằng cách nào? Jasmine không có câu trả lời, nhưng khi càng tìm hiểu sâu hơn, cô ấy càng cảm thấy sợ hơn. Just look, watch this. The door comes open. There's nobody there. Mặc dù mọi chuyện xảy ra khi đó khá kỳ lạ,
Nhưng những gì xảy ra tiếp theo sau đây mới là điều đáng lo ngại nhất. Sau khi người mẹ liên hệ với ban quản lý khu chung cư và họ đã cử người đến để xem xét căn hộ số 23, và những điều này được ghi lại bên trong. Okay, y'all, so property management sent somebody up to come take a look, so I'm gonna let him do what he do, and I'm gonna stay back here. You say the light works? Y'all, he said the light works. Oh, Lord. What is that? These all look. Y'all. What the hell is going on? Y'all see all these little kids? What the hell put kids' shoes up in there? What the? So how did? So hold on, because no, this other day the door came open when I was in here. So if the door came open, like, no, I'm sorry, I'm not. Okay, y'all. So remember that thing? I thought it was a snake. I really thought it was some plastic, but y'all, I'm not finna get close to this. This is real snake skin. Oh my God! Look at this. You can see like, ooh. Oh my God. Look at that. Kỳ lạ thay, bên trong căn hộ có rất nhiều những đôi giày của trẻ con được gom lại thành đống như vậy. Cảnh tượng lạ khiến Jasmine vô cùng hoang mang và có chút sợ hãi, và cô ấy đoán rằng đó có thể là những manh mối cho những vụ tìm kiếm người thân được mọi người khá quan tâm gần đây chăng? Tuy nhiên, trước khi gọi cảnh sát đến, Jasmine đã nhận thấy điều đáng lo ngại sau đây. So I'm looking back at this video that I took with the property manager guy, right? And I noticed something in them pile of shoes. Those frozen Elsa boots, whatever you want to call it, those boots are my daughter's. Like, I'm gonna show y'all a picture that me and my daughter took, like, I want to say like 2 months ago. Yo, this is crazy because I really thought she just lost them at school. Those shoes belong to my daughter. Người mẹ nói rằng khi đôi giày con gái mất, cô chỉ nghĩ nó làm mất ở trường. Nhưng bây giờ đôi giày con bé lại ở đây, đang nằm chung với những đôi giày khác trong căn hộ số 23. Điều đó khiến cô có linh cảm không hay. Và sau khi người quản lý chung cư xem lại cảnh quay này, ông ấy đã xác nhận trong nhiều năm qua, căn hộ số 23 không có người ở. Ngay khi biết rõ điều đó, Jasmine đã có suy đoán như thế này. Somebody in this building must be going around here just collecting shoes. And I'm not gonna say collecting, stealing little kids' shoes around here. I've talked to at least 2 or 3 different people in this building who have said that their children been missing shoes. So I'm thinking that somebody has access to that room and they're going around stealing shoes and then taking them and putting them in there. But they're just putting shoes in the room, like it just none of this makes sense to me right now. None of it. Cô ấy đoán có một ai đó đang ở ẩn trong căn hộ số 23 kia, và có một việc làm không rõ mục đích là gì, đó là ăn cắp giày trẻ con, mang về và để ở đây. Sau những điều kỳ lạ họ được chứng kiến, ban quản lý chung cư quyết định dọn dẹp và thay đổi luôn ổ khóa cũ. Nhưng họ vẫn nói với Jasmine phải cảnh giác, và thay vì nghe lời khuyên, cô ấy đã gài bẫy tên trộm đó bằng cách này. Okay, y'all, I'm finna get to the bottom of this. See these little shoes right here? I put them here as bait, right? Bought some real cheap shoes, just, you know, little kid shoes or whatever. But what I did was, I got me a plant, right? A little cheap plant too. But look what's inside the plant. Hopefully y'all can see it. Hopefully nobody else see it, but... Như lời cô ấy nói, bất cứ ai bước vào cầm lấy đôi giày này thì chắc chắn là thủ phạm, và cũng là người đã lấy cắp camera trước nhà cô. Nhưng sau 2 ngày vẫn không có chuyện gì xảy ra. Cho đến đêm thứ 3, điều không ngờ này đã được camera của cô bắt trọn.
Bằng một cách nào đó mà một trong hai chiếc giày kia đã tự nhắc lên, rơi xuống như vậy. Sự việc kỳ lạ xảy ra trước mắt người hàng xóm của Jasmine khiến cho người đó sợ hãi, lùi dần vào nhà, đóng cửa lại. Nhưng theo lời kể từ người hàng xóm, mọi chuyện còn đáng lo ngại hơn. Lý do người đó bước ra là về bên kia, phía căn hộ số 23, dường như đang có tiếng trẻ con khóc. Đến khi bước lại đủ gần, người đó mới nhận ra tiếng khóc dường như đang vang ra từ bên trong căn hộ số 23. Nhận ra điều đó nên cô ấy sợ hãi lùi dần vào nhà. Và không lâu sau đó điều kỳ dị này xảy ra. Không chắc người hàng xóm của Jasmine có nghe thấy tiếng khóc trẻ con hay không, vì trong cảnh quay không hề nghe thấy điều gì tương tự cả. Nhưng nếu tiếng khóc đó được nghe thấy thì cũng không thể giải thích được vì sao chiếc giày này nó lại có hiện tượng lạ như vậy. Đó cũng là điều khiến Jasmine sợ nhất, và cô đã quyết định vứt cả đôi giày vào thùng rác. Đến tận bây giờ, những cảnh quay của Jasmine vẫn là một bí ẩn lớn chưa ai có thể đưa ra lời giải thích hợp lý. Nhưng còn bạn thì sao? Bạn có suy nghĩ gì về những cảnh quay đáng lo ngại này không? Nếu có, hãy chia sẻ bên dưới, vì mỗi bình luận đều góp phần mở rộng thêm góc nhìn cho tất cả chúng ta. Một đêm muộn sau khi dùng bữa tối cùng chồng và các con, đến khi trở về đứng trước nhà ở Philadelphia, Pennsylvania, Heather Powell đã vô tình nhìn thấy một thứ mà kỳ lạ thay cả gia đình cô khi đó không ai nhìn thấy, khiến cô vô cùng sợ hãi. There's like little mosquitoes. Kind of going on. What? What did you say? What did you say, Mommy? I can't hear you. You gotta keep that open so it doesn't get all musty in there. You can't tell me that's not good. Khi vô tình nhìn thấy dáng người lạ đi ở phía bên kia, Heather thì thầm như đang nói một mình. Cô ấy làm mình sợ. What? What did you say? What did you say, Mommy? Nhưng các con và chồng cô khi đó không hiểu cô ấy đang nói gì, vì họ không nhìn thấy người mặc đồ trắng đang đi dọc theo bên kia con đường, chỉ cách họ tầm vài mét. Heather cho biết đó là một phụ nữ có cách ăn mặc giống như các y tá năm 1950, kèm theo đó là một nụ cười kỳ quái trên mặt. Đó cũng là lý do chính khiến cô giật mình khi vô tình nhìn thấy. Nhưng kỳ lạ, vì sao các thành viên trong gia đình không ai nhìn thấy người đó? Vì muốn tìm ra câu trả lời, nên Heather đã một mình kiểm tra lại cảnh quay an ninh đêm hôm đó. Và thật may camera đã quay được hình dáng người đó, nhưng không được nét so với những gì Heather nhìn thấy. Nhưng mọi chuyện trở nên trùng hợp đến kỳ lạ khi biết được khu nhà Heather đang sinh sống chỉ cách bệnh viện tâm thần cũ đã bỏ hoang hơn 1 cây số. A lot of abuse went on there. There was lobotomies performed on patients. There was experiments performed on patients. A lot of them lost their lives because they were just treated so horribly. The conditions that hospital was in was so inhumane, and no human should have ever had to go through what these patients went through. And these people just needed help. It's just very sad. They were so overcrowded. Like the nurse to patient ratio was just extreme. With 2 student nurses and maybe 3 attendants, we have all we can do to bathe the patients, get them to cafeteria, take them to the doctors, give them their medications, and try to keep the place clean. Yeah, when I was a kid growing up, we used to definitely go in there, and it was really scary. Like the second you walk on the grounds, you just feel like it's cold, it's not normal, it feels weird. Like you can tell somebody's watching you. There's underground tunnels underneath, so we used to run around them too, and they used to use those tunnels to transport bodies, and there was still those like metal slab beds that they were still down there when we went in there, like, you know, in the 2000s. I felt my arm grabbed in there once, and I moved my flashlight because I thought it was my friend, and my friend was like over there, and oh my God. Những câu chuyện kể của Heather còn kỳ lạ hơn nữa khi cô ấy cho ba mình xem cảnh quay kỳ lạ nửa đêm này.
ông ấy đã kể cho cô nghe về một câu chuyện đã từng xảy ra với ngôi nhà bên cạnh. Năm xưa có một phụ nữ tên là Linda làm y tá cho bệnh viện tâm thần Khét Tiếng năm 1950, và vì một lý do nào đó bà ấy đã qua đời ngay tại nhà riêng khi tuổi đời còn khá trẻ. Sau khi biết được câu chuyện đó, giống như ba, Heather không chắc, nhưng cô có linh tính, dáng người ăn mặc giống như một y tá kia và người hàng xóm năm xưa có thể chỉ là Mộc. Bên cạnh những suy nghĩ mơ hồ đó là một số ý kiến vô cùng khoa học từ những người xem hoài nghi. Họ giải thích có thể do góc nhìn cộng với ánh sáng, hoặc đơn giản người kia đi quá nhanh khiến cho các thành viên còn lại không kịp để ý ngoài Heather, nên câu trả lời ngắn gọn là họ không thấy ai. Về phần camera hay các thiết bị an ninh trong điều kiện thiếu ánh sáng sẽ khó có thể lấy được nét, dẫn đến xử lý hình ảnh sẽ mờ ảo như trên. Và có khi tâm lý không vững nên não bộ có xu hướng thiêu dạch thêm những chi tiết như trang phục, nụ cười kỳ dị, nhưng trên thực tế có thể những chi tiết đó không rõ ràng đến vậy. Tuy nhiên, điều khiến cộng đồng chú ý không phải là hình ảnh, mà chính là sự trùng hợp giữa lời kể, vị trí bệnh viện cũ và cả quá khứ của người hàng xóm bên cạnh. Vậy thật sự ra sao? Có thật sự hình dáng kia chỉ có mình Heather nhìn thấy, hay do nhiều yếu tố khách quan khác khiến cảnh quay an ninh này trở nên kỳ bí? Bạn sẽ là người đưa ra quyết định cuối cùng. Một ngôi nhà cũ ở tiểu bang New York được xây cất vào năm 1800. Điều đáng bàn luận ở đây là nó có một quá khứ không mấy tốt đẹp. Vào đầu giữa năm 1800, một mạng lưới dành cho những nô lệ bỏ trốn để tìm kiếm sự tự do. Đó là những nô lệ trốn khỏi miền Nam, và bước đầu tiên họ cần làm là phải trốn dưới nhà để tránh bị chính quyền bắt giữ. Đó chính là mấu chốt cho những điều kỳ lạ đang xảy ra trong ngôi nhà của một người phụ nữ tên là Kara. Cô ấy nói không riêng gì mình mà các thành viên khác trong gia đình cũng đoán rằng ngôi nhà đã bị đeo bám bởi những điều đen tối năm xưa. Vì khi sống ở đây, họ đã được chứng kiến những điều kỳ lạ không thể giải thích. Một đêm nọ, khi đang sinh hoạt bình thường trong nhà, bất ngờ Kara và con gái nghe thấy những âm thanh lạ đang phát ra bên dưới tầng hầm. So for the last 20 minutes I've been sitting on my couch and it's been dead silent, and all of a sudden I hear Santa. And I thought it was coming from outside, and it's not. And this is my basement. Tell me it's in the same box as Chucky right now. Yeah, it's right there. What? Yeah, it's in there. Right, but it hasn't been touched, and all of a sudden after all of these months. And it's off. Sau khi lần theo những âm thanh đó, họ đã xác định được nó đang phát ra từ bên trong một cái thùng đựng đồ cũ. Và khi tìm kiếm, họ đã lấy ra từ bên trong một bức tượng ông già Noel. Mặc dù công tắc của nó khi đó vẫn đèn tắt, nhưng nó vẫn tự kích hoạt được. Yeah, it's in there. Và bên cạnh sự kỳ lạ đó, những người xem còn nhận ra một điều bất thường khác, cũng kỳ lạ không kém. Ngay khi bức tượng được nhấc lên, và trước khi những giọng nói vang ra từ bức tượng ngừng hẳn, nó đã nói "No stop". Một số ý kiến nói rằng có thể bên trong bức tượng vẫn còn pin, và theo năm tháng, độ ẩm cao dưới tầng hầm đã làm món đồ cũ chạm mạch, khiến nó tự động kích hoạt như trong cảnh quay. Tuy nhiên, điều khiến nhiều người rùng mình là ngay khi khoảnh khắc Kara nhắc bức tượng lên, câu nói cuối cùng phát ra từ loa "No stop". Dù đây có thể chỉ là một phần trong đoạn ghi âm mặc định của sản phẩm, hoặc một câu nói trùng khớp một cách ngẫu nhiên, nhưng với bối cảnh, âm thanh và cùng thời điểm đó, sẽ khó có thể tránh được cảm giác bất an. Với những người theo chủ nghĩa hoài nghi, họ tin rằng mọi chuyện chỉ là sự trùng hợp, nhưng cũng không ít người cho rằng tất cả không đơn giản như vậy. Bởi những sự kiện lặp đi lặp lại cùng với lịch sử của ngôi nhà có thể đã tạo nên một dấu ấn năng lượng tiêu cực tồn tại cho đến tận ngày nay. Nhưng theo góc nhìn của bạn, điều gì thật sự đã xảy ra? Là một sự cố kỹ thuật bình thường liên quan đến thiết bị cũ và môi trường âm thấp,
Hay là bằng một cách nào đó, quá khứ của ngôi nhà đã tạo ra những điều kỳ lạ hiện tại? Câu trả lời như mọi khi sẽ do bạn quyết định. And it's off. Nếu bạn thấy những phân tích này hữu ích, ngay trên màn hình bên trái là playlist với những video cùng chủ đề. Hãy chọn vào đó để khám phá tiếp. Và đừng quên đăng ký kênh, bật chuông để không bỏ lỡ video mới mỗi tuần. Chúng ta sẽ gặp lại nhau ở video tiếp theo với nhiều dữ liệu kỳ lạ và đáng phân tích hơn nữa.